Cập nhật căng thẳng châu Âu. Cựu Tổng thống Nga Medvedev gọi Anh là kẻ thù vĩnh cửu của Moscow. Tổng thống Zelensky tuyên bố Ukraine đang tích cực chuẩn bị các lữ đoàn đơn vị mới. Trong khi đó, NATO tin tưởng Ukraine sẽ giành lại nhiều lãnh thổ trong đợt phản công. Mỹ nói xe tăng hạng nặng Abrams tạo ra khác biệt ở Ukraine nhưng không phải là viên đạn bạc. Hình ảnh không quân Hàn Quốc tập trận chung với quân đội Mỹ. Ba Lan chỉ trích phản ứng quá muộn của EU khi thông qua gói viện trợ nông dân. Ô nhiễm cúm gia cầm đe dọa quần thể cá heo Chile, loài động vật có vú nhỏ nhất thế giới. Các pháp sư ở Peru đánh dấu ngày trái đất bằng nghi lễ cho Pachamama. Tất cả sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị ngay sau đây. Rất vui khi gặp lại quý vị trong chương trình Thời sự quốc tế. Những cập nhật mới nhất liên quan đến căng thẳng ở châu Âu cùng các diễn biến xoay quanh chính trường quốc tế sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị trong chương trình ngày hôm nay. Truyền thông Nga cho hay, một tòa án nước này đã phát lệnh bắt giữ chỉ huy tình báo quân đội Ukraine, ông Kirilo Budanov, với cáo buộc tấn công khủng bố trên cầu Kerch. Ông bị buộc tội tạo ra một cộng đồng cực đoan với nỗ lực thực hiện hành động cực đoan theo thỏa thuận, buôn lậu chất nổ và vũ khí. Vào ngày 8 tháng 10 năm ngoái, một vụ nổ đã xảy ra trên cầu Kerch, nối Nga với bán đảo Crimea. Theo Sky News, Kiev đã nhiều lần gọi cây cầu là công trình xây dựng bất hợp pháp và vì vậy, đó là mục tiêu quân sự hợp pháp. Moscow cáo buộc Ukraine đứng sau vụ tấn công. Kiev đã không xác nhận hay phủ nhận trách nhiệm. Tuy nhiên, nhiều quan chức Ukraine đã ám chỉ về sự can dự của Ukraine. Theo truyền thông nhà nước Nga, ông Budanov bị tình nghi có liên quan đến vụ nổ và đã bị đưa vào danh sách truy nã quốc tế. Nga kêu gọi dẫn độ ông ta. Theo Sky News ngày 21 tháng 4, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã gọi Anh quốc là kẻ thù vĩnh cửu của Moscow để đáp trả lệnh trừng phạt mà London đã áp đặt với 5 công dân Nga. Trên Telegram, ông Medvedev dùng nhiều từ ngữ không hay nói về chế độ quân chủ Anh và các cựu thủ tướng Theresa May, Boris Johnson cũng như Thủ tướng Rishi Sunak. Nước Anh đã, đang và sẽ là kẻ thù vĩnh cửu của chúng ta cho đến khi hòn đảo của họ chìm xuống vực thẳm của biển từ làn sóng được tạo ra bởi hệ thống vũ khí mới nhất của Nga. Ông Medvedev cũng là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga cho hay, hiện phía Anh chưa bình luận về tuyên bố trên của cựu Tổng thống Nga. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có bài phát biểu vào tối ngày 21 tháng 4. Ông đề cập đến cuộc gặp với các quan chức quốc phòng và tình báo, cũng như cuộc trò chuyện với Chủ tịch Ngân hàng Tái thiết và Phát triển châu Âu EBRD. Về cuộc họp quân sự, ông nói, chúng tôi liên tục và cẩn thận phân tích tiến trình chiến sự, những khu vực nóng nhất và nguy hiểm tiềm ẩn. Tiền tuyến vẫn là ưu tiên hàng đầu. Chúng tôi đang tích cực chuẩn bị các lữ đoàn và đơn vị mới để điều động ra mặt trận. Vấn đề về đào tạo, viện trợ, chúng tôi luôn bổ sung trong các cuộc họp. Về cuộc nói chuyện với Chủ tịch EBRD, Tổng thống Ukraine nói, mọi khoản đầu tư hiện nay, mỗi công việc được tạo ra ở Ukraine, mọi dự án kinh tế được triển khai, đều được bảo vệ. Và khi nói đến phòng thủ, tốc độ là rất quan trọng. Đặc biệt, EBRD đã chú ý đến nhu cầu phục hồi, xây dựng nhà ở và cơ hội đầu tư ở Ukraine. Rada ngày 21 tháng 4 dẫn lời Tổng thống thư ký NATO Jens Stoltenberg tuyên bố, ông tin tưởng Ukraine sẽ giành lại nhiều lãnh thổ mà Nga kiểm soát trong cuộc phản công. Tôi chắc chắn rằng giờ đây họ có thể giành lại thêm nhiều khu vực nữa. Ông Stoltenberg nói với các phóng viên bên lề cuộc họp tại căn cứ không quân Ramstein ở Đức. Theo ông, một trong những vấn đề chính của cuộc họp là các nền tảng để hỗ trợ Ukraine trong cuộc phản công. Người đứng đầu NATO lưu ý, Đức và Mỹ đã chuyển giao một số khẩu đội phòng không Patriot và đang hoạt động ở Ukraine. Tuy nhiên, ông từ chối cung cấp chi tiết số lượng chính xác hệ thống Patriot được chuyển giao. Ông Stoltenberg nói thêm rằng, hiện nay liên minh quân sự đang tập trung vào việc đảm bảo chiến thắng cho Ukraine và sau đó đảm bảo rằng Kiev có sức mạnh răn đe để ngăn chặn các cuộc tấn công sau khi xung đột kết thúc. Đại diện từ khoảng 50 quốc gia đã gặp nhau tại căn cứ không quân Ramstein ở Đức để thảo luận về tất cả những khả năng, hệ thống và nguồn cung khác nhau
mà Ukraine cần để tái kiểm soát nhiều lãnh thổ hơn. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ Mark Milley ngày 21 tháng 4 tuyên bố quyết định của Mỹ cung cấp 31 xe tăng M1A2 Abrams cho Ukraine sẽ tạo ra sự khác biệt trong cuộc chiến, nhưng không phải là viên đạn bạc. Bình luận của ông Milley được đưa ra sau khi Mỹ thông báo xe tăng Abrams sẽ đến Đức trong vài tuần tới. Xe tăng M1 sẽ tạo ra sự khác biệt, nhưng tôi cũng cảnh báo đó không phải là viên đạn bạc trong xung đột. Ông Milley cho biết trong cuộc họp tại căn cứ không quân Ramstein ở Đức. Cũng tại căn cứ trên, Đức, Ba Lan và Ukraine ngày 21 tháng 4 đã ký một thỏa thuận thành lập trung tâm bảo trì cho xe tăng Leopard được sử dụng ở Ukraine. Cùng với các quan chức Ba Lan và Ukraine, tôi đã ký biên bản ghi nhớ. Trong đó nêu rõ chúng tôi sẽ thành lập trung tâm bảo trì ở Ba Lan cho toàn bộ đội Leopard 2. Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius cho hay. Theo ông Pistorius, một trung tâm như vậy sẽ tiêu tốn khoảng 150 đến 200 triệu euro, tức khoảng 384 triệu đô la một năm và có thể bắt đầu hoạt động vào cuối tháng 5 tới. Khi được hỏi về triển vọng gia nhập Liên minh NATO của Ukraine, ông Pistorius cho biết tất cả các thành viên đều đồng ý rằng họ coi Ukraine là một thành viên tương lai, nhưng trọng tâm hiện tại là hỗ trợ Ukraine trên chiến trường. 6 xe tăng Leopard 2A4 của Tây Ban Nha và 20 xe bọc thép chở quân M114 Santander phía bắc Tây Ban Nha vào ngày 21 tháng 4 hướng tới Ukraine. Theo Reuters, các xe tăng chiến đấu do Đức sản xuất này đã nghỉ hưu từ những năm 1990 và được đưa vào kho dự trữ. Chúng cần được trải qua các bài kiểm tra về khả năng sẵn sàng chiến đấu. Đoạn video của Reuters cho thấy xe tăng Leopard và xe tăng ABC được đưa lên tàu chở hàng Fruway treo cờ Hà Lan. Con tàu sẽ chở khí tài quân sự tới Ba Lan, sau đó chúng sẽ được đưa tới Ukraine. Hồi đầu tháng, Bộ trưởng Quốc phòng Margarita Robles thông báo Tây Ban Nha sẽ gửi tổng cộng 10 xe tăng Leopard 2A4 tới Ukraine và nói thêm rằng các lực lượng vũ trang đang sửa chữa 4 chiếc còn lại. Tây Ban Nha cũng đã huấn luyện 40 thành viên kíp lái xe tăng và 15 thợ máy tại một căn cứ quân sự ở thành phố Zaragoza, đông bắc nước này. Các quốc gia NATO khác, bao gồm Đức, Ba Lan và Bồ Đào Nha, đã cam kết gửi tổng cộng 48 xe tăng Leopard 2 tới Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga ngày 21 tháng 4 thông báo các lực lượng nước này đang chiến đấu ở phía tây bắc Bakhmut, phần cuối cùng của thành phố vẫn nằm dưới sự kiểm soát của Ukraine. Giao tranh diễn ra ác liệt quanh pháo đài chiến lược ở vùng Donetsk trong nhiều tháng. Nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga cho biết họ đang dẫn đầu các trận chiến ở khu vực trung tâm, trong khi lực lượng quân đội Nga hỗ trợ các vị trí bên sườn quanh Bakhmut. Ông trùm Wagner, Prigozhin gần đây tuyên bố các chiến binh của ông đã kiểm soát hơn 80% Bakhmut, nhưng quân đội Ukraine phủ nhận điều này. Về phía Kiev, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Hanna Manya thông báo lực lượng Nga đã tiến công ở miền đông Bakhmut, nhưng tình hình vẫn được kiểm soát. Tình hình vô cùng căng thẳng nhưng trong tầm kiểm soát. Các quyết định được đưa ra vì lý do quân sự. Bà Manya viết trên Telegram. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Uông Văn Bân ngày 21 tháng 4 tuyên bố hai bên eo biển Đài Loan đều thuộc về Trung Quốc. Theo đài CCTV, ông đưa ra bình luận này để đáp lại yêu sách của một số quốc gia liên quan đến đảo Đài Loan. Một số quốc gia đã phản đối bất kỳ sự thay đổi hiện trạng nào trên eo biển Đài Loan bằng vũ lực. Hành động như vậy là không phân biệt đúng sai, trắng đen lẫn lộn. Hiện trạng trên eo biển Đài Loan là gì? Đó là cả hai bên eo biển đều thuộc về một Trung Quốc. Đài Loan là một phần của Trung Quốc. Chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc chưa bao giờ bị chia cắt. Ai đang cố gắng thay đổi hiện trạng này không phải Trung Quốc đại lục mà là các lực lượng đòi ly khai, cố gắng xóa bỏ bản sắc Trung Quốc của Đài Loan và cố gắng bịa đặt hai Trung Quốc hoặc một Trung Quốc, một Đài Loan trên trường quốc tế. Các thế lực can thiệp từ bên ngoài đã không ngừng cố gắng che đậy, cố tình bán vũ khí cho Đài Loan và tuyên bố Ukraine hôm nay, Đài Loan ngày mai. Họ là những kẻ gây nguy hiểm cho hiện trạng eo biển Đài Loan. Vị quan chức Trung Quốc khẳng định. Ông khẳng định để duy trì hòa bình và ổn định eo biển Đài Loan, cần phải tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc, phản đối các hoạt động ly khai của Đài Loan và sự can thiệp từ bên ngoài. Đảo Đài Loan vừa tổ chức diễn tập ứng phó khẩn cấp ở khu vực quần đảo Mã Tổ, nằm gần Trung Quốc đại lục, nhằm đảm bảo khả năng có thể phản ứng với một cuộc tấn công tiềm tàng từ bên kia eo biển. Các đơn vị ứng phó khẩn cấp từ nhiều cơ quan của đảo Đài Loan đã tham gia diễn tập tình huống, mô phỏng Trung Quốc tấn công vào Nam Can, một hòn đảo nhỏ thuộc quần đảo Mã Tổ, nằm gần Phú Kiến hơn là Đài Bắc. Cuộc diễn tập tiến hành ngày 20 tháng 4, và tuần sau khi Bắc Kinh hoàn thành cuộc tập trận quân sự lớn xung quanh đảo Đài Loan.
với nội dung gồm diễn tập phong tỏa và oanh kích chính xác vào hòn đảo. Đợt diễn tập ở Nam Cang là một hoạt động thường niên, có mục đích chính nhằm tăng cường năng lực ứng phó thiên tai và tìm kiếm cứu nạn. Tuy nhiên, cuộc diễn tập năm nay được điều chỉnh để sẵn sàng ứng phó với nguy cơ xung đột khi an ninh của thế giới và khu vực có nhiều biến động trong hơn một năm qua. Theo kịch bản diễn tập, các vụ nổ giả diễn ra ở một nhà máy điện của đảo Nam Cang, cũng là nhà máy điện duy nhất của quần đảo Mã Tổ, cách bờ biển phía nam Trung Quốc đại lục chỉ vài cây số. Các đơn vị tham gia diễn tập đã tiến vào nhà máy, sơ tán những người đóng giả làm nạn nhân bị thương. Trước đó, Trung Quốc hôm 10 tháng 4 thông báo hoàn thành cuộc tập trận xung quanh đảo Đài Loan, nhằm thể hiện phản đối việc lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn gặp Chủ tịch Hạ viện Mỹ Kevin McCarthy ở bang California. Trong cuộc tập trận lớn, Trung Quốc đã mô phỏng oanh kích chính xác vào các mục tiêu ở Đài Loan, cũng như huy động hàng chục chiến hạm và chiến đấu cơ để tập huấn bao vây phong tỏa hòn đảo. Theo Seoul, Hàn Quốc và Mỹ đã tiến hành tập trận không quân chung vào ngày 21 tháng 4 như một phần của cuộc diễn tập quy mô lớn nhằm ngăn chặn các hành động khiêu khích của Triều Tiên. Một đoạn video do Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cung cấp cho thấy nhiều máy bay phản lực của Hàn Quốc và Mỹ bay theo đội hình trên không. Các phi công của hai nước tham gia cuộc họp giao ban trước cuộc tập trận. Cuộc tập trận bắt đầu vào thứ Hai, ngày 17 tháng 4 trong 12 ngày. Căng thẳng đã bùng lên ở bán đảo Triều Tiên khi Bình Nhưỡng tăng cường các hoạt động quân sự và răn đe, giữa lúc Mỹ Hàn tổ chức các cuộc tập trận mùa xuân thường niên. Theo Triều Tiên, đây là các diễn tập cho chiến tranh hạt nhân tổng lực. Liên quan đến giao tranh nảy lửa ở Sudan, lực lượng bán quân sự RSF, viết tắt của lực lượng hỗ trợ nhanh, cho biết đã đồng ý với quân đội về lệnh ngừng bắn 72 giờ. Lực lượng hỗ trợ nhanh RSF cho biết đã nhất trí thực hiện ngừng bắn trong 72 giờ để cho phép cứu trợ nhân đạo ở Sudan. Thỏa thuận đình chiến có hiệu lực từ 6 giờ sáng ngày 21 tháng 4 theo giờ địa phương và diễn ra trùng với lễ Eid al-Fitr quan trọng của người Hồi giáo. Trong một bài đăng trên Twitter, lực lượng bán quân sự ở Sudan cho biết lệnh ngừng bắn nhằm mở các hành lang nhân đạo để sơ tán người dân và cho họ cơ hội để đoàn tụ với gia đình. Tư lệnh quân đội Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, ngày 21 tháng 4 cũng tuyên bố đình chiến nhân dịp Eid al-Fitr, ngày đánh dấu kết thúc tháng lễ Ramadan. Tướng al-Burhan cho biết, chúng tôi tiếc thương các nạn nhân của đất nước chúng tôi và cầu nguyện những người bị thương sớm bình phục. Cầu cho dịp lễ Eid sẽ đánh dấu sự khôi phục ổn định, an toàn và hòa bình. Giao tranh giữa RSF và quân đội Sudan bùng nổ vào sáng 16 tháng 4, đảo ngược kế hoạch được cộng đồng quốc tế hậu thuẫn để chuyển tiếp sang chính quyền dân cử ở Sudan. Và 4 năm sau, khi cựu lãnh đạo Omar al-Bashir bị lật đổ và 2 năm sau một cuộc chính biến. Đụng độ ác liệt đang diễn ra bắt nguồn sâu xa từ cuộc tranh giành quyền lực của hai vị tướng đứng đầu quân đội Sudan và lực lượng bán vũ trang RSF, theo Reuters. Liên Hợp Quốc cho biết từ ngày 16 tháng 4 đến nay, có ít nhất 350 người thiệt mạng và hàng nghìn người bị thương khi các bên đấu súng, pháo kích, oanh kích dữ dội ở thủ đô Khartoum, cũng như nhiều nơi khác của Sudan. Reuters bình luận, nếu xung đột kéo dài, mọi thứ còn có thể diễn tiến phức tạp hơn với các cường quốc sẽ cạnh tranh gay gắt sức ảnh hưởng. Ngoài ra, có nguy cơ bùng nổ nội chiến ở Sudan khi mỗi bên tham chiến nhận được sự ủng hộ của các phe phái, các địa phương khác nhau. Mỹ, Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế đã kêu gọi tôn trọng thỏa thuận ngừng bắn ở Sudan. Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel hôm 20 tháng 4 cho biết, trong lệnh ngừng bắn kéo dài 24 giờ trước đó, các bên vẫn liên tục khai hỏa nhắm vào nhau. Đài CCTN của Trung Quốc đưa tin, ông Ayman Khaled Nima, lãnh đạo chính quyền thành phố Khartoum của Sudan, khẳng định ưu tiên hàng đầu là đảm bảo an toàn cho người dân ở hoàn cảnh hiện tại. Ông cho biết chính quyền thủ đô đã thảo luận về việc sơ tán, cũng như đảm bảo nguồn cung cấp dịch vụ thiết yếu cho những ai không thể di dời. Theo Reuters, sáng 21 tháng 4, khi lệnh ngừng bắn bắt đầu có hiệu lực, một số vụ nổ vẫn bùng lên ở đường chân trời của Khartoum. Người dân đang đối mặt với nguy hiểm cận kề, cũng như thiếu thốn từ điện, nước đến thực phẩm. Thống đốc Khartoum Ayman Khaled Nima cho biết chính quyền đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp để cố gắng giải quyết các vấn đề mất điện và thiếu nước. Ngoài ra, lo ngại cũng gia tăng về điều kiện vệ sinh và tác động của cuộc khủng hoảng đối với ngành y tế Sudan. Ông Nima cho biết, giới chức thủ đô sẽ nỗ lực hết sức để ngăn chặn và phòng tránh dịch bệnh bùng phát trong tình hình hiện nay. Liên Hợp Quốc cho biết, có đến 20.000 người đã phải chạy trốn bạo lực ở Sudan và tìm kiếm an toàn ở nước láng giềng Chad trong những ngày qua. Các quốc gia ở vùng Tây Ban Căng đang bùng nổ đầu tư vào phát triển năng lượng mặt trời trong nỗ lực xoa dịu cuộc khủng hoảng năng lượng, có thể phá vỡ mục tiêu từ bỏ than đá mà các nước đặt ra. Tuy nhiên, một vấn đề khó khăn hiện nay là hệ thống tải điện sẵn có không thể tiếp nhận năng lượng mặt trời một cách đột ngột. Đơn cử,
Reuters hôm 21 tháng 4 cho biết, các công viên năng lượng mặt trời đang mọc lên khắp Bắc Macedonia. Sự bùng nổ đầu tư vào nguồn năng lượng sạch đã biến quốc gia chủ yếu nhập khẩu điện trước đây trở thành trung tâm sản xuất các nguồn năng lượng tái tạo. Kể từ năm 2021, các công viên năng lượng mặt trời với công suất 139 MW đã được xây dựng ở Bắc Macedonia. Nước này thậm chí còn có kế hoạch sản xuất thêm 300 MW điện mặt trời vào cuối năm 2023. Ông Marko Bristimoki, Chủ tịch Ủy ban điều tiết năng lượng của Bắc Macedonia cho biết, các nhà máy mới có thể cung cấp đủ điện cho 8 thành phố và công suất sẽ ngày càng tăng lên. Tuy nhiên, có một khó khăn, đó là các lưới điện hiện có không thể đột ngột chuyển tải sang nguồn năng lượng mặt trời. Một giải pháp cho vấn đề trên là lưu trữ năng lượng bằng pin. Bắc Macedonia đã sửa đổi luật, yêu cầu các nhà đầu tư đảm bảo lưu trữ điện bằng pin ở những khu vực đã có lưới điện. Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen cho biết các ngân hàng có thể sẽ trở nên thận trọng hơn và siết chặt hoạt động cho vay sau những biến động gần đây trong ngành tài chính. Một yếu tố có thể kiềm chế động thái tăng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang. Reuters hôm 16 tháng 4 dẫn lời Bộ trưởng Tài chính Janet Yellen tại cuộc phỏng vấn Firex Zakaria CBS cho biết các hành động nhằm ngăn chặn sự sụp đổ của hệ thống ngân hàng đã phát huy tác dụng, tránh được tình trạng rút tiền ồ ạt và giúp ổn định tình hình. Tuy nhiên, các ngân hàng đang trở nên thận trọng hơn. Một số ngân hàng siết chặt các tiêu chuẩn cho vay, nên hoạt động tín dụng tại Mỹ sẽ bị hạn chế trong thời gian tới, khiến các đợt tăng lãi suất dự kiến của Fed có thể chưa cần thực hiện. Mặc dù vậy, bà Yellen nhận định sự thay đổi của các ngân hàng chưa tạo ra tác động nghiêm trọng đến mức cần phải thay đổi những dự đoán. Theo đó, bà Yellen cho rằng kinh tế Mỹ sẽ tăng trưởng với tốc độ vừa phải khi thị trường lao động phát triển và lạm phát giảm dần. Reuters cho hay, theo dữ liệu công bố hàng tuần do Cục Dự trữ Liên bang Fed công bố, chưa thấy sự sụt giảm đáng kể đối với hoạt động cho vay của các ngân hàng. Bên cạnh đó, lưu lượng tiền ra vào của hệ thống ngân hàng Mỹ đã được giữ vững ổn định trong 2 tuần, sau khi nhiều người đổ xô rút tiền sau vụ phá sản của SVB và Citibank. Trả lời câu hỏi kênh CNN về việc liệu các biện pháp trừng phạt đối với Nga có làm xói mòn vai trò của đồng đô la hay không, bà Yellen thừa nhận những rủi ro tiềm ẩn, nhưng các biện pháp trừng phạt là công cụ cực kỳ quan trọng mà Mỹ đang cố gắng sử dụng một cách thận trọng. Hiện tại, các biện pháp trừng phạt và kiểm soát xuất khẩu do Mỹ dẫn đầu đã khiến hoạt động ngành công nghiệp quốc phòng Nga gặp nhiều khó khăn. Bên cạnh đó, mức giá trần 60 đô la một thùng đối với dầu thô của Nga đang khiến ngân sách của Moscow bị thâm hụt. Bởi vậy, Nga đang phải mua vật tư và thiết bị quân sự từ Iran và Triều Tiên. Mỹ sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp để Nga không thể trốn tránh các lệnh trừng phạt. Tất nhiên, các động thái của Hoa Kỳ chỉ phát huy hiệu quả tốt nhất khi có sự hỗ trợ của các đồng minh, bà Yellen chia sẻ. Về những rủi ro đối với đô la, theo thời gian, việc trừng phạt có thể làm suy yếu vai trò đồng tiền dự trữ của đồng bạc xanh. Bên cạnh đó, Trung Quốc, Nga và Iran đang tìm giải pháp thay thế cho đồng đô la trong các hoạt động giao dịch. Tuy vậy, mục tiêu này không dễ đạt được do đồng bạc xanh được hỗ trợ bởi các tài sản an toàn nhất và có tính thanh khoản cao nhất trên thế giới. Đồng đô la vẫn đang được sử dụng phổ biến trong giao dịch toàn cầu dựa trên các luật lệ quốc tế. Hiện tại, Mỹ chưa thấy có bất kỳ quốc gia nào chuẩn bị đủ những tiền đề để thiết lập nên một phương tiện thanh toán có chức năng tương tự, bà Yellen khẳng định. Thủ tướng Ba Lan cho biết hôm 21 tháng 4 rằng các biện pháp của Liên minh châu Âu nhằm giúp đỡ nông dân bị ảnh hưởng bởi tình trạng thừa nông sản Ukraine là quá ít và quá muộn. Warsaw cũng đã phê duyệt khoản viện trợ 2,4 tỷ đô la cho nông nghiệp Ba Lan. Theo Reuters, các nước Trung Âu đang cố gắng đạt được thỏa thuận với Brussels về các biện pháp hỗ trợ nông nghiệp trên toàn EU sau khi một số nước đơn phương cấm nhập khẩu nông sản Ukraine. Thủ tướng Mateusz Morawiecki phát biểu tại một cuộc họp báo, những gì Liên minh châu Âu đang cung cấp cho chúng tôi là quá muộn, quá ít, chỉ là một giọt nước trong vô vàn những điều cần được tiến hành. Một số quốc gia Trung Âu đã trở thành tuyến đường trung chuyển ngũ cốc của Ukraine, khi Kiev không thể xuất khẩu qua các cảng Biển Đen do xung đột với Nga. Tuy nhiên, khi hàng triệu tấn ngũ cốc của Ukraine bị mắc kẹt ở các nước láng giềng, nông dân địa phương buộc phải cạnh tranh với dòng hàng nhập khẩu giá rẻ của Kiev. Ủy ban châu Âu đã cung cấp 100 triệu euro viện trợ cho nông dân trung tâm châu Âu ngoài gói 56 triệu euro trước đó. Họ cũng cho biết sẽ thực hiện các biện pháp phòng ngừa khẩn cấp đối với lúa mì, ngô, hạt hướng dương và hạt cải dầu. Tuy nhiên, các quốc gia Trung Âu muốn danh sách này được mở rộng để bao gồm các sản phẩm bao gồm mật ong và một số loại thịt. Ô nhiễm ngày càng tăng, các hoạt động công nghiệp và giờ là dịch cúm gia cầm đang đe dọa cá heo Chile,
một trong những loài động vật biển có vú nhỏ nhất thế giới. Quần thể cá heo sống dọc theo bờ biển miền Nam và miền Trung Chile, trong các vịnh mà con người vẫn tiến hành các hoạt động công nghiệp. Với bờ biển dài, Chile đã trở thành một trong những nhà xuất khẩu cá và thủy sản hàng đầu thế giới. Nhưng chia sẻ với Reuters, bác sĩ thú y Cayetano Espinosa lo sợ các điều kiện trên đang khiến loài này trở nên dễ bị tổn thương, đặc biệt khi cá heo và con người đang chia sẻ không gian chung. George Louis Brito, người phụ trách Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên cho biết, ông liên tục nhận được các báo cáo về việc cá heo mắc cạn trên các bãi biển, đôi khi bị mắc vào lưới hay chết do ô nhiễm sau khi ăn phải nhựa hoặc chất thải khác. Một quan chức cũng chỉ ra mối đe dọa của dịch cúm gia cầm đã được phát hiện ở các loài chim hoang dã, động vật biển và khu liên hợp công nghiệp của Chile. Một trường hợp ở người cũng đã được báo cáo vào tháng 3. Ngoài ra, Soledad Tapia, giám đốc cơ quan dịch vụ thủy sản của đất nước, cho biết 2 loài cá heo đã bị nhiễm virus. Những người Colombia sống sót trong vụ núi lửa phun trào gần 4 thập kỷ trước đã kêu gọi chính phủ hành động quyết liệt hơn để ngăn cản thảm kịch tái diễn. Gần đây, núi lửa Nevado del Ruiz có hoạt động địa chất dữ dội, giới chức cảnh báo nó có thể phun trào trong vài ngày nữa, nhưng nhiều cư dân địa phương vẫn từ chối sơ tán. Cơ quan địa chất Colombia SCC đã báo cáo sự gia tăng đáng kể của núi lửa kể từ tháng 3. Theo cơ quan quản lý thiên tai quốc gia, có khoảng 57.000 người sống trong khu vực ảnh hưởng của núi lửa, trải rộng khắp 6 tỉnh. Vụ phun trào núi lửa ngày 13 tháng 11 năm 1985 là thảm họa thiên nhiên lớn nhất từ trước đến nay của Colombia. Hàng loạt vụ sạt lở trong thảm kịch năm đó đã chôn vùi nhiều làng mạc và cướp đi sinh mạng của hơn 25.000 người. Ông Francisco González, giám đốc của Armando Amero, một quỹ giúp đỡ trẻ em mồ côi sau đại thảm họa núi lửa ở Colombia phun trào năm 1985, mới đây cho biết, chúng tôi thấy có rất nhiều thứ phải chuẩn bị. Chúng ta cần nỗ lực ngăn chặn các thảm họa. Theo Viện Khoa học Smithsonian, thảm kịch núi lửa năm 1985 cũng là vụ phun trào nguy hiểm thứ 4 trong lịch sử loài người. Gần 4 thập kỷ trôi qua, thị trấn Amero gần núi lửa vẫn chỉ là một tàn tích sau khi bị dung nham hủy diệt mọi thứ. Dù có nhiều lo ngại, giới chức và chuyên gia Colombia vẫn hy vọng có thể hạn chế hậu quả khi núi lửa phun trào trở lại, nhờ việc theo dõi liên tục núi lửa và áp dụng các công nghệ hiện đại ngày nay. Các pháp sư từ khắp Peru đã tập trung vào ngày 21 tháng 4 để cúng Pachamama hay Mẹ Trái Đất để chuẩn bị cho Ngày Trái Đất. Trong nghi lễ, các pháp sư tiến hành tẩy rửa quả cầu giấy bôi bằng thuốc lá. Họ cũng cúng bằng đồ uống và cây cỏ truyền thống. Walter Alarcon, chủ tịch của tổ chức pháp sư của Tổ chức Quốc tế Peru, cho biết các nghi lễ tổ tiên có nguồn gốc từ các nền văn hóa bản địa của Peru, được thực hiện để cảm ơn trái đất và nâng cao nhận thức người dân về hành tinh này. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế của chúng tôi. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.